Ok, đang setup cái hàng Bose mixer. Đang thử lo. Này là L1 Pro. Này là S Pro. Cái này sub 2. Cái này mình chỉnh mình để là cái này mình để là chỉ có 10 giờ thôi à. Đó. Nó khoảng 10 giờ thôi à. Không có chỉnh hết cái volume của cái máy này ra là khoảng 10 giờ, mình không có chỉnh hết lớn mà khoảng 10 giờ thôi à. Thằng nhỏ này á mình chỉ để nó là 9 giờ 9 giờ. Bên đây cũng vậy nữa. Đó, mình để là 9 giờ thôi, không có nhiều. Cái thằng này á, mình cũng để là khoảng 10 giờ. Ngoài sau đó không thấy được, kéo nó ra mới được. Nó cũng là 10 giờ. Rồi cái thằng này á, là mình chỉnh điều khiển âm thanh của nó. Bây giờ mình cho công suất của nó ra hết trơn là đúng là cái thằng L1 á, mình cho là L1 Pro 8 này mình cho nó là 10 giờ thôi. Cái volume mình dặn chỉ có 10 giờ thôi. Thằng S1 á thì mình cho nó là khoảng 9 giờ. Thằng sub mình cũng cho nó là 10 giờ. Rồi mình điều khiển dùng cái thằng Behringer để điều khiển cái volume của nó. Volume của nó bây giờ mình đang là negative trừ 41 dB. Bắt nhỏ nhỏ thử máy trước.